Ấy trời, mấy con hàng lên ai anh căng hết. Xấu lòng nè anh em ơi. Xấu lòng cùi bếp anh em ạ. Con này ló vãi nồi, nhưng mà được cái là bánh có hiệu ứng giặt dơm rất là ok. Với lại cái mã của nó cũng đẹp anh em ạ. Anh em thấy tụi bánh nó bị giặt ở đâu di chuyển được đâu. Là có nghĩa là khẩu này nó có cái hiệu ứng là anh em càng đứng ở gần cái khẩu súng này thì nó sẽ bị giật càng nặng nha. Còn ở xe thì nó ít giật. Ở gần thì mình nói thật là giật tung nóc màn hình. Lòi mồm. Trời ơi, mua tiêu lòi mồm anh em ơi. Đấm. Ui hồi ơi, lòi cái mồm. Chồng lên vậy, chồng lên. Chồng lên. Đó, ai da. Lụm mày luôn. Đi tới luôn. Đấy à. Anh em có nhu cầu thu hoạch thì tìm mình ở phần comment hay là phần tiểu sử nhé anh em. Trời ơi, nó bu đông đi thú anh em ơi. Em xin, trời ơi. Em xin. Ôi rồi. Em xin. Ôi. Chạy. Làm gì được cho nhau. Dạ. Em xin. Xin không được thì thôi, bỏ chạy. Chạy. Ai trời ơi. Chạy có gì đâu. Hello em xin em nha. Hôm nay tôi lại vác cái con hàng xấu lòng củ ke vào để mà review cho anh em xem đây. Đấy, con xấu lòng lỏ vãi cái đạn luôn. Đẹp anh em, đứng im là nó có cái hiệu ứng độ phòng xanh lét rồi đỏ chè đỏ chét luôn. Đấm. Cái là bánh gần nó làm chậm không anh em thấy không, nó bị giật vô không phải nồi luôn. Mà khẩu này mà di chuyển thì nó chậm và nó khó chịu lắm, chỉ có đứng im một chỗ bắn thì được. Có anh em cover thì khẩu này ngon. Ở đây bú kêu ui quán này không lui thì hẹo. Chơi nó anh em ơi. Đấy da, đấm vậy cái gì. Ui rồi em xin. Rồi tụi bay làm gì tao. Lấm một phát nữa đây. Trời ơi lừa mấy này ngon này. Em xin, trời ơi. Em xin. Không chín à. Trời mẹ hết giờ luôn ạ. Anh em có nhu cầu thu hoạch thì tìm mình ở dưới phần comment và phần tiểu sử nhé anh em. Mấy hôm nay tôi livestream nhiều lắm nên là anh em thu hoạch vào chơi chung giao lưu với tôi cho vui nè. Lịch livestream của tôi là 8 giờ sáng tới 10 giờ sáng. Trưa là khoảng tầm 1 giờ cho tới 3 giờ. Tối là từ 7 giờ tới 9 giờ nha anh em. Anh em on mấy giờ đó là vào giao lưu với lại tôi cho vui. Nó đủ phẩm nó dí kìa. Ôi ôi multi kill. Tôi lại chơi chóa. Bây giờ còn có 2 máy dai mà chóa cái gì. Rồi chơi luôn. Chơi lớn luôn. 4 kill nữa anh em ơi. 4 kill. Đéo vãi nồi á. Em xin này. Trời hết giờ mất rồi. Rồi cho anh em. Cháu lao vào đây anh chơi hết. Chơi cái khẩu này phải làm clip mà tân binh anh em ạ. Lên tự do vác khẩu này anh hành vãi cả cước. Nó cùi lắm mà. Khẩu này độ phòng quay cho có chơi thôi chứ độ phòng bánh phớ lắm. Không bánh sẽ nào VIP anh em ơi. Anh em thấy bánh nó giật tung cái màn hình không? Này lên đây. Càng tới gần là càng làm chậm. Khẩu này nó được cái chức năng đó. Bánh nó không đi được luôn mà. Em xin, trời ơi, chạy đây. Lại chơi chó tiếp. Mấy thằng bên này hành sướng lắm anh em ơi. Bay qua đây là đâu phạm này bú kêu sướng rồi. Ai dồ, nó thấy mình lên đây bỏ chạy ông nội. Trời khớ không đẹp rồi. Đây cho bú miếng kêu đi. Alo. Mình anh chấp hết. Mà dơm nó chạy đâu hết giờ sao? Đó vậy anh em. Ở đâu lên đây? Trời ơi. Trời ơi win mất rồi.
dạ dạ, ôi ôi, đam ngon đam ngon đam ngon. Lên đây lên được không, lên được không? Rồi tới gần là tôi sấy ỉa cứt trong quần luôn. Anh em thôi tìm mình dưới phần comment và phần tiểu sử nha anh em. Đấy à, mày tính làm gì? Mày tính làm gì? Đẹp không em? Rồi ơi, đứng im, kiểu cái cầu súng nó chuyển sang màu xanh đây. Nó nổ lên á. Tốc độ bắn tăng nè. Thì đạn nhanh nữa. Ai da ai da ai da ai da ai da ai da. Ôi ôi, kinh đấy. Rồi y tế chạy đi con, y tế đã bú mình rồi nha. Chạy. Sẽ lại bú kêu. Ở đây còn mấy chục giây, tôi xài ép luôn. Đạn nhanh. Trời ơi mẹ ơi, vô bỏ chạy hết ông nội. Chán nản cuộc đời vậy. Trời ơi, tôi lấy mấy ngày. Anh em xem clip nhớ like và share subscribe nha. Bye bye, chào tạm biệt và hẹn lại anh em ở clip khác. Thôi tìm mình ở phần comment hoặc là phần tiểu sử.